Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 58, ngay khi Hồng cùng với Lôi Thần và La Phong đi tới đảo Sương cũng là lúc xúc thủ thú xuất hiện. Và ngay lập tức, nó liền phát động tấn công về phía địch nhân, khiến cho La Phong cùng đồng đội gặp phải nguy hiểm rất lớn. Thật may, Lôi Thần đã xuất hiện và cứu nguy cho La Phong cùng đồng đội chỉ trong gang tấc. Sau đó, cuộc chiến giữa cường giả top 2 và quái thú top 3 nổ ra. Trong khoảnh khắc Lôi Thần bị nó dùng xúc tu bao vây, rất may Hồng đã xuất hiện và phá đi vòng vây của nó. Thế nhưng sau đó, khi Hồng lao xuống dưới lòng biển sâu, giao chiến với nó, chỉ trong ít phút, dấu hiệu sự sống của Hồng đột nhiên biến mất. Mọi người thật không thể tin vào mắt của mình, chẳng lẽ Hồng đã bị con thú hoàng kia lấy mạng? Lúc này, một cảm giác lo âu tràn ngập trong lòng mỗi người. Thế nhưng, trong khi Lôi Thần cùng với La Phong còn chưa biết nguyên nhân, con xúc thủ thú kia đột nhiên gầm thét. Ngay sau đó, những cái xúc tu của nó đột nhiên điên cuồng đập khắp mọi nơi. Mặt nước lúc này như nổ tung, những luồng dư chấn xuất hiện liên hồi khiến tất cả đều phải khiếp sợ. Thế nhưng, khoảnh khắc đó chẳng thể tồn tại được lâu. Ngay khi con thú hoàng điên cuồng tấn công, cũng là lúc ở sâu trong lòng biển, một âm thanh chói tai vang lên, những luồng kình khí cứ thế khuếch tán ra xung quanh, khiến ngay cả các chiến thần cũng phải khiếp sợ. Sau đó, những cái xúc tu đột nhiên đứt đoạn. Ở dưới mặt nước, một thân ảnh tựa như xé tan mặt nước, phóng lên không trung. Là Hồng, thì ra là Hồng. Thật không để tin được, Hồng lại không bị thương tổn chút nào mà còn lấy mạng được con thú hoàng kia. Quả nhiên, cường giả số 1 địa cầu không thể nào coi thường. Và rất nhanh, thông tin về xúc thủ thú cũng được gửi về phòng điều khiển. Khi sinh mệnh của nó về không, tất cả mọi người đều vui mừng khôn xiết. Còn ở biển sâu, cái xác của xúc thủ thú lúc này đã bị đứt đoạn thành nhiều mảnh, cảnh tượng hết sức gây người. Đứng ở giữa không trung, nhìn Hồng trước mắt, La Phong ánh mắt vô cùng ngưỡng mộ. Anh ấy cũng tự nhắc nhở bản thân, sau này nhất định chính mình cũng sẽ tự tay lấy mạng được một con thú hoàng. Ở bên cạnh, Lôi Thần hiểu được tâm tư của La Phong và ngay lập tức anh ấy cũng liền động viên người trẻ tuổi bên cạnh mình. Cuối cùng, tất cả mọi người cũng nhanh chóng đi tới chúc mừng Hồng. Và ngay sau đó, khi xúc thủ thú đã không còn, tất cả mọi người cùng lập tức chia nhau ra để tìm kiếm bảo vật ở sâu dưới đáy đại dương. Còn La Phong, anh ấy cũng được Hồng sắp xếp đi cùng 2 người nữa, lập tức tiến vào đảo Sương, tìm kiếm bảo vật, nếu có thể đoạt thì đoạt, không thì thông báo để mọi người cùng biết. Nghe xong, La Phong cùng 2 thân vệ cũng ngay lập tức xuất phát. Ở bên cạnh, cường giả tới từ các nước cũng nhanh chóng chia nhau ra, vì để tranh đoạt bảo vật mà các thế lực lúc này cũng đã bắt đầu xuất hiện xung đột. Đầu tiên là đệ tam nguyên lão Mo Henderson, ông ta cùng là gấu Bắc Cực vừa khi bắt đầu đã xảy ra giao chiến. Lúc này đây, cuộc chiến rất gọi là vô cùng ác liệt. Trong không trung, vũ khí mạnh nhất đã bắt đầu đánh về phía đối phương. Ở bên cạnh, đệ tử Nguyên Lão Hitte cùng những người đồng hành cùng mình cũng đã bắt đầu tìm kiếm đối thủ. Quả nhiên, đây chính là lúc anh Tài thể hiện bản lĩnh để giành lấy chiến lợi phẩm. Còn La Phong, mặc kệ cho đám người kia đang đấu đá, tranh thủ thời gian, chỉ trong ít giây ngắn ngủi, anh ấy đã phóng người xuống mặt biển. Rất nhanh, với khả năng dò xét của tinh thần niệm sư, chỉ trong thoáng chốc, La Phong đã dò xét được tới 80% diện tích quanh đảo Sương. Thế nhưng, anh ấy vẫn không phát hiện ra món đồ nào xung quanh đó cả. Tuy vậy, sau một hồi tìm kiếm, rốt cuộc cũng đã có người phát hiện ra bảo vật nơi sâu dưới đáy hồ. Cẩn thận quan sát, người này nhìn thấy ở phía xa, một vật tỏa ra ánh vàng sáng chói lấp lánh xuất hiện. Và ngay sau đó, anh ta cũng ngay lập tức tiến lại gần. Hiển nhiên, sức hút của bảo vật và không thể nghi ngờ. Sao có thể bỏ qua được chứ? Thế nhưng, sau đó những người khác cũng đã phát hiện ra bảo vật này, hiển nhiên là chẳng ai muốn nhường ai. Bởi vậy, một cuộc chiến mới đã nổ ra. Đến đây thì hết tập 59 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.